Bạn đã học cách triển khai trung bình trượt có trọng số theo cấp số nhân. Có một chi tiết kỹ thuật gọi là hiệu chỉnh độ lệch có thể làm cho việc tính toán các giá trị trung bình này chính xác hơn. Hãy xem cách nó hoạt động. Trong video trước, bạn đã thấy hình này cho beta bằng 0.9, hình này cho beta bằng 0.98. Nhưng hóa ra, nếu bạn triển khai công thức như được viết ở đây, bạn sẽ không thực sự có được đường cong màu xanh lá cây khi, chẳng hạn, beta bằng 0.98. Bạn thực sự có được đường cong màu tím ở đây. Và bạn nhận thấy rằng đường cong màu tím bắt đầu thực sự thấp. Vì vậy, hãy xem cách khắc phục điều đó. Khi bạn đang triển khai trung bình trượt, bạn khởi tạo nó với V0 bằng 0, và sau đó V1 bằng 0.98 V0 cộng 0.02 theta 1. Nhưng V0 bằng 0, vì vậy số hạng đó sẽ mất đi. Vì vậy, V1 chỉ là 0.02 nhân theta 1. Đó là lý do tại sao nếu nhiệt độ ngày đầu tiên là, giả sử 40 độ F, thì V1 sẽ là 0.02 nhân 40 là 0.8. Vì vậy, bạn biết đấy, một giá trị thấp hơn nhiều ở đây. Vì vậy, nó không phải là một ước tính rất tốt về nhiệt độ ngày đầu tiên. V2 sẽ bằng 0.98 nhân V1 cộng 0.02 nhân theta 2. Và nếu bạn thay vào, bạn biết đấy, V1, cái này ở đây, và nhân nó ra, thì bạn thấy rằng V2 thực sự bằng 0.98 nhân 0.02 nhân theta 1 cộng 0.02 nhân theta 2, và 0.02 đó 196 theta 1 cộng 0.02 theta 2. Vì vậy, một lần nữa, bạn biết đấy, giả sử theta 1 và theta 2 là số dương, khi bạn tính toán điều này, V2 sẽ nhỏ hơn nhiều so với theta 1 hoặc theta 2. Vì vậy, V2 không phải là một ước tính rất tốt về, bạn biết đấy, nhiệt độ 2 ngày đầu tiên trong năm. Hóa ra là có một cách để sửa đổi ước tính này để làm cho nó tốt hơn nhiều, chính xác hơn. Đặc biệt là trong giai đoạn đầu của các ước tính của bạn, đó là thay vì lấy VT, hãy lấy VT chia cho một trừ beta mũ thê, trong đó thê là ngày hiện tại mà bạn đang ở. Vì vậy, hãy lấy một ví dụ cụ thể. Khi thê bằng 2, một trừ beta mũ thê là một trừ 0.98 bình phương, và hóa ra đây là 0.0396. Và vì vậy, ước tính nhiệt độ của bạn vào ngày thứ hai trở thành V2 chia cho 0.0396. Và đây sẽ là 0.0196 nhân theta 1 cộng 0.02 theta 2. Bạn nhận thấy rằng hai thứ này cộng lại thành mẫu số 0.0396. Và vì vậy, điều này trở thành trung bình có trọng số của theta 1 và theta 2. Và điều này loại bỏ độ lệch này. Vì vậy, bạn nhận thấy rằng, khi thê trở nên lớn, beta mũ thê sẽ tiến tới 0. Đó là lý do tại sao khi thê đủ lớn, hiệu chỉnh độ lệch hầu như không tạo ra sự khác biệt. Đây là lý do tại sao khi thê lớn, đường màu tím và đường màu xanh lá cây, bạn biết đấy, gần như trùng nhau. Nhưng trong giai đoạn đầu học tập này, khi bạn vẫn đang làm nóng các ước tính của mình, khi hiệu chỉnh độ lệch có thể giúp bạn có được ước tính nhiệt độ tốt hơn. Và có sự hiệu chỉnh độ lệch này giúp bạn đi từ đường màu tím sang đường màu xanh lá cây. Vì vậy, trong học máy, đối với hầu hết các triển khai trung bình trượt có trọng số theo cấp số nhân, mọi người thường không bận tâm đến việc thực hiện hiệu chỉnh độ lệch vì hầu hết mọi người thà chờ đợi giai đoạn ban đầu đó và có một ước tính hơi lệch một chút và sau đó đi từ đó. Nhưng nếu bạn quan tâm đến độ lệch trong giai đoạn ban đầu này, trong khi trung bình trượt có trọng số theo cấp số nhân của bạn vẫn đang khởi động, thì hiệu chỉnh độ lệch có thể giúp bạn có được ước tính tốt hơn sớm hơn. Vì vậy, với điều đó, bây giờ bạn đã biết cách triển khai